Có những biểu đồ không chỉ đơn thuần là con số, chúng là lịch sử, chúng là lời cảnh báo. Và đây chính là biểu đồ quan trọng nhất mà có thể bạn chưa từng thấy. Đây là tỷ lệ vàng trong dự trữ toàn cầu, được tổng hợp bởi Hội đồng Vàng Thế giới và Quỹ tiền tệ quốc tế. Hãy nhìn kỹ vào đường cong này. Từ năm 1971, khi Tổng thống Mỹ Richard Nixon chính thức cắt đứt mối liên hệ cuối cùng giữa đồng đô la và vàng, thế giới đã bước vào một kỷ nguyên mới. Một kỷ nguyên của tiền giấy, hay còn gọi là fiat money. Trong suốt gần nửa thế kỷ, bạn thấy gì? Các ngân hàng trung ương, những tổ chức in ra tiền, đã liên tục bán vàng. Tỷ lệ vàng trong dự trữ của họ giảm không phanh. Họ nói với chúng ta rằng vàng là một di tích man dợ. Họ nói rằng tiền giấy, được chống lưng bởi niềm tin và sức mạnh quân sự, là tương lai. Thế giới đã tin vào điều đó, cho đến năm 2018. Đột nhiên, đường cong đổi chiều. Không chỉ là chững lại, nó đảo ngược một cách ngoạn mục. Lần đầu tiên sau 50 năm, các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới, với tốc độ chóng mặt, đã ngừng bán và bắt đầu mua vàng. Họ không chỉ mua, họ đang tích trữ. Họ đang gom vào kho dự trữ của mình hàng trăm tấn vàng mỗi năm. Câu hỏi trị giá hàng nghìn tỷ đô la là tại sao? Tại sao những người có quyền lực in ra tiền lại đột ngột quay trở lại với thứ mà họ đã cố gắng chôn vùi trong suốt 50 năm? Đây có phải là một tín hiệu cho thấy chu kỳ cuối cùng của tiền giấy đã bắt đầu? Trong 13 phút tới, chúng ta sẽ không phỏng đoán. Chúng ta sẽ phân tích dữ kiện. Chúng ta sẽ giải mã hành động của Smart Money lớn nhất hành tinh. Và tôi hứa với bạn, ở cuối video này, bạn sẽ nhìn vào đồng tiền trong ví của mình theo một cách hoàn toàn khác. Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì phần quan trọng nhất sẽ nằm ở cách các cường quốc đang âm thầm chuẩn bị cho một cuộc reset hệ thống. Để hiểu tại sao họ mua vàng, chúng ta phải quay lại thời điểm mà họ ngừng tin vào nó. Hãy tưởng tượng một đêm Chủ nhật, ngày 15 tháng 8 năm 1971. Tổng thống Nixon xuất hiện trên truyền hình. Nước Mỹ đang sa lầy trong chiến tranh Việt Nam. Chi tiêu của chính phủ vượt xa mọi giới hạn. Lạm phát bắt đầu nóng lên. Các quốc gia khác, đặc biệt là Pháp, nhận ra rằng Mỹ đang in quá nhiều đô la so với lượng vàng họ thực sự nắm giữ. Họ bắt đầu yêu cầu đổi đô la lấy vàng thật. Kho dự trữ vàng của Mỹ tại Fort Knox đang cạn kiệt. Trong một động thái gây sốc, được gọi là cú sốc Nixon, ông tuyên bố: "Tôi chỉ đạo Bộ trưởng Ngân khố tạm thời đình chỉ khả năng quy đổi đô la sang vàng." Tạm thời, thưa quý vị, và cái tạm thời đó đã kéo dài hơn 50 năm. Ngay tại thời điểm đó, thế giới đã bước vào một cuộc thử nghiệm vĩ đại. Lần đầu tiên trong lịch sử nhân loại, toàn bộ hệ thống tiền tệ toàn cầu không được chống lưng bởi bất cứ thứ gì hữu hình. Nó chỉ được chống lưng bởi một lời hứa. Lời hứa của chính phủ. Đồng tiền bạn cầm trên tay, đồng đô la, euro hay yên, chúng chỉ có giá trị vì chính phủ nói rằng chúng có giá trị, và vì chúng ta tin vào lời nói đó. Hệ thống này được gọi là fiat, trong tiếng Latin có nghĩa là hãy cứ như vậy đi. Tiền có giá trị vì chúng tôi ra lệnh như vậy. Trong 50 năm, hệ thống đó dường như hoạt động. Nó tài trợ cho các cuộc chiến. Nó xây dựng các thành phố. Nó tạo ra những bong bóng tài sản khổng lồ. Nó cho phép các chính phủ chi tiêu vô hạn mà không cần phải thu thuế ngay lập tức. Họ chỉ cần in. Nhưng mọi hệ thống dựa trên niềm tin đều có giới hạn. Giống như một sợi dây chun, bạn có thể kéo giãn nó, nhưng đến một lúc, nó sẽ đứt. Điều gì xảy ra khi người ta bắt đầu nhận ra rằng lời hứa đó đang bị phá vỡ? Điều gì xảy ra khi bạn nhìn vào giỏ hàng của mình và thấy nó vơi đi một nửa, dù bạn vẫn trả từng đó tiền? Điều gì xảy ra khi bạn tiết kiệm cả đời cho tuổi hưu, chỉ để nhận ra rằng sức mua của số tiền đó đã bị lạm phát bào mòn? Đó chính là bối cảnh của chúng ta ngày hôm nay. Và đó là lý do các ngân hàng trung ương, những người kiến tạo nên hệ thống này, đang âm thầm tìm đường thoát hiểm. Bây giờ, chúng ta đi vào trọng tâm của vấn đề. Tại sao các ngân hàng trung ương lại mua vàng như thể ngày mai không còn? Đây không phải là một lý do đơn lẻ. Đây là một cơn bão hoàn hảo của 5 yếu tố hội tụ, báo hiệu sự kết thúc của một kỷ nguyên. Yếu tố đầu tiên, và cũng là cơ bản nhất, niềm tin vào tiền giấy đã đến ngưỡng cuối cùng. Hãy nhớ rằng, một hệ thống tài chính chỉ tồn tại chừng nào người ta còn tin vào nó. Nhưng hãy nhìn vào những con số. Nợ công của riêng Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, quốc gia phát hành đồng tiền dự trữ của thế giới, hiện đã vượt qua con số 38.000 tỷ đô la. Con số này lớn đến mức nào?
Nó lớn hơn GDP của Trung Quốc, Nhật Bản, Đức và Anh cộng lại. Nó không còn là một con số nữa. Nó là một sự phi lý. Đáng sợ hơn, tiền lãi hàng năm mà chính phủ Mỹ phải trả cho khoản nợ đó hiện đã lớn hơn toàn bộ ngân sách quốc phòng của họ. Họ đang ở trong một vòng xoáy nợ. Họ phải vay nợ mới chỉ để trả lãi cho nợ cũ. Toán học không biết nói dối. Khoản nợ này, về mặt toán học, không bao giờ có thể được trả bằng những đồng đô la có giá trị tương đương. Nó chỉ có thể được trả bằng hai cách, hoặc là vỡ nợ, tuyên bố phá sản, một điều không tưởng, hoặc là, và đây chính là điều đang xảy ra, họ sẽ in tiền để trả nợ. Họ sẽ lạm phát hóa khoản nợ. Nói cách khác, họ sẽ làm cho đồng tiền mất giá trị một cách có chủ đích để khoản nợ trở nên nhỏ hơn theo giá trị thực. Các quốc gia khác nhìn thấy điều này. Các ngân hàng trung ương khác không ngây thơ. Họ hiểu rằng tiền không còn là một kho lưu trữ giá trị nữa, mà nó đã trở thành một công cụ quyền lực bị lạm dụng. Khi quyền lực đó bị lạm dụng đến cực hạn, chỉ có một thứ trở lại như thước đo của sự thật, đó là vàng. Điều này dẫn chúng ta đến yếu tố thứ hai. Các cường quốc đang mua vàng như thể hệ thống sắp được reset, thiết lập lại. Hãy nhìn vào danh sách những người mua. Đứng đầu là ai? Trung Quốc. Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã mua vàng liên tiếp trong 18 tháng. Nga, quốc gia bị trừng phạt và loại khỏi hệ thống thanh toán SWIFT, đã tích trữ hàng ngàn tấn vàng trong nhiều năm. Ba Lan, một quốc gia ở tiền tuyến của bất ổn địa chính trị châu Âu, đã ra lệnh hồi hương vàng từ London về Warsaw và tiếp tục mua thêm. Thổ Nhĩ Kỳ, Singapore, Ấn Độ, các quốc gia ở Trung Đông, tất cả đều đang trong một cuộc đua gom vàng. Họ không ai nói ra, nhưng hành động của họ đồng thanh hét lên một thông điệp. Một trật tự tiền tệ mới đang hình thành. Một trật tự mà có thể vàng sẽ lại đóng một vai trò trung tâm. Họ làm điều này không phải để đầu cơ. Họ không mua vàng hôm nay để bán vào ngày mai khi giá tăng. Họ mua vàng vì họ đang chuẩn bị cho một thế giới mà đồng đô la không còn là vua. Khi người nắm quyền phát hành tiền, người hưởng lợi nhiều nhất từ hệ thống tiền giấy, lại bắt đầu tích trữ vàng vật chất, bạn phải hiểu rằng họ đang chuẩn bị cho một cuộc thay máu của toàn bộ hệ thống tài chính. Họ biết trò chơi sắp đến hồi kết. Yếu tố thứ ba là một cuộc đối đầu thầm lặng. Khi phương Tây bận bơm tiền, thì phương Đông bận gom vàng. Đây là một sự phân kỳ vĩ đại. Ở phương Tây, các quốc gia như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản vẫn đang say sưa trong cơn nghiện nợ và nới lỏng định lượng QE. Họ tin rằng họ có thể quản lý được hệ thống. Họ tin rằng họ có thể in tiền một cách tinh vi để giữ cho bong bóng không vỡ. Họ bị mắc kẹt. Nếu họ tăng lãi suất để chống lạm phát, thị trường chứng khoán và bất động sản sẽ sụp đổ và chính phủ sẽ vỡ nợ vì lãi suất quá cao. Nếu họ tiếp tục in tiền, lạm phát sẽ ăn mòn xã hội. Họ đang ở thế tiến thoái lưỡng nan. Trong khi đó, ở phương Đông, đặc biệt là khối BRICS mở rộng, bao gồm Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Brazil, Nam Phi và các quốc gia mới, họ không cố gắng sửa hệ thống cũ. Họ đang xây dựng một hệ thống mới song song. Họ đang tích cực thúc đẩy thương mại bằng đồng nội tệ, bỏ qua đồng đô la. Họ đang xây dựng các hệ thống thanh toán thay thế. Và để cho hệ thống mới này có được sự tin cậy, họ cần một thứ gì đó để bảo chứng. Không phải là lời hứa của Bắc Kinh hay Moscow, mà là vàng. Mỗi tấn vàng được chuyển từ kho dự trữ ở London hay New York về Thượng Hải hay Mumbai là một viên gạch được rút ra khỏi nền móng của thế giới hậu USD. Đây là một cuộc chiến tiền tệ lạnh. Nó không diễn ra trên chiến trường, mà diễn ra trong các hầm trứ. Vàng là vũ khí duy nhất không cần phải kích hoạt, nó chỉ cần được sở hữu. Và điều này đưa chúng ta đến yếu tố thứ tư, một nghịch lý cay đắng, khi nhà đầu tư cá nhân nhìn nhầm bản đồ. Khi tôi nói về vàng, nhiều nhà đầu tư nhỏ lẻ nói với tôi rằng, ôi, giá cao quá rồi, nó đã tăng mạnh, tôi sợ đu đỉnh. Họ đang nhìn vào biểu đồ giá vàng tính bằng đô la, nhưng họ đã nhìn nhầm. Các ngân hàng trung ương, thưa quý vị, họ không mua vàng để lướt sóng. Họ không quan tâm liệu vàng có tăng 5% vào tháng tới hay không. Họ mua vì một lý do cơ bản mà không một loại tiền giấy hay tài sản tài chính nào có được. Vàng không có rủi ro đối tác. Khi bạn cầm một tờ giấy bạc, bạn đang tin tưởng vào lời hứa của ngân hàng trung ương phát hành nó. Khi bạn mua trái phiếu, bạn đang tin rằng chính phủ hoặc công ty đó sẽ trả nợ. Khi bạn giữ cổ phiếu, bạn tin vào ban lãnh đạo của công ty. Nhưng khi bạn cầm một thỏi vàng vật chất, nó là một tài sản không phải là nợ của bất kỳ ai khác.
Giá trị của nó không phụ thuộc vào lời hứa của một chính trị gia hay một CEO. Nó không thể bị đóng băng bằng một nghị quyết, như cách mà dự trữ ngoại hối của Nga đã bị đóng băng. Nó không thể bị vô hiệu hóa qua đêm. Trong một thế giới ngày càng bất ổn, nơi niềm tin vào các tổ chức đang suy giảm, vàng là tài sản duy nhất của sự chắc chắn. Vì vậy, nếu các chính phủ, những người biết rõ nhất hệ thống của họ mong manh đến mức nào, vẫn đang miệt mài mua vào, thì việc nhà đầu tư cá nhân chúng ta sợ hãi rằng vàng cao quá chính là một sự hiểu lầm bi thảm về bối cảnh vĩ mô. Cuối cùng, yếu tố thứ 5 là bức tranh toàn cảnh. Chúng ta đang ở trong chu kỳ cuối của tiền giấy. Khi vàng rời khỏi hệ thống vào năm 1971, thế giới bước vào cuộc thử nghiệm tiền pháp định toàn cầu đầu tiên trong lịch sử loài người. Nó đã kéo dài hơn 50 năm. Nhưng lịch sử tiền tệ hàng ngàn năm qua đã chứng minh một điều: mọi đồng tiền pháp định, không có ngoại lệ, cuối cùng đều quay trở về giá trị nội tại của nó. Đó là con số 0. Chúng ta đang chứng kiến tất cả các triệu chứng kinh điển của một hệ thống tiền tệ đang ở giai đoạn cuối. Thứ nhất, lạm phát không còn kiểm soát được bằng các chính sách thông thường. Họ nói lạm phát là 2%, nhưng bạn và tôi đều biết giá một bữa ăn, giá xăng, giá nhà đã tăng bao nhiêu. Thứ hai, nợ công đã vượt ra khỏi mọi khả năng đảo nợ một cách bền vững. Thứ ba, sự mất niềm tin vào đồng tiền dự trữ trung tâm, đồng đô la, đang tăng tốc khi các quốc gia tích cực tìm kiếm các kênh thanh toán thay thế. Toàn bộ kiến trúc tài chính được xây dựng từ năm 1971 đang lung lay tận gốc rễ. Và khi người in tiền, chính những người điều hành sòng bạc, cũng bắt đầu đi mua vàng. Đó là tín hiệu rõ ràng nhất cho chúng ta biết rằng họ đã nhận ra trò chơi sắp đến hồi kết. Họ đang chuẩn bị cho ván bài mới. Thưa quý vị, biểu đồ mà chúng ta thấy ở đầu video không chỉ là một sự thay đổi trong chính sách dự trữ. Nó là một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm, một cuộc bỏ phiếu của chính những người tạo ra hệ thống, chống lại hệ thống mà họ đã tạo ra. Vàng chưa bao giờ thực sự là một tài sản trú ẩn theo nghĩa bị động. Vàng là chuẩn mực của niềm tin. Nó là giá trị thật, là sự thật cuối cùng, là giới hạn tự nhiên đối với quyền lực vô hạn của con người trong việc tạo ra tiền từ hư không. Khi các ngân hàng trung ương quay trở lại với vàng, họ không chỉ mua một kim loại quý, họ đang mua lại sự bảo đảm. Họ đang mua một chiếc vé bảo hiểm cho ngày mà hệ thống tiền giấy hiện tại không còn duy trì được niềm tin. Một câu nói nổi tiếng trong giới tài chính vĩ mô là: ai sở hữu vàng, người đó sẽ có tiếng nói trong trật tự mới. Khi các chính phủ đang hành động, câu hỏi không còn là liệu hệ thống có thay đổi hay không, mà là khi nào và thay đổi như thế nào. Trong một thế giới mà tiền giấy ngày càng giống những lời hứa bị thất hứa, việc bạn hiểu được giá trị thật, hiểu được điều gì đang thực sự diễn ra đằng sau các tiêu đề tin tức, chính là hành động tỉnh táo và quan trọng nhất để bảo vệ tài sản và tương lai của mình. Vàng không phải là một khoản đầu cơ. Nó là một chính sách bảo hiểm chống lại sự bất tài của các nhà hoạch định chính sách. Và hiện tại, chính các nhà hoạch định chính sách đó cũng đang mua bảo hiểm. Đầu tư trong thế giới hỗn loạn này không phải là một trò chơi may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức và tầm nhìn. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích tài chính vĩ mô sâu sắc, đi thẳng vào bản chất vấn đề và chuẩn xác nhất, hãy nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Chúng ta sẽ cùng nhau giải mã những tín hiệu phức tạp để không bị bỏ lại phía sau trong cuộc dịch chuyển tài sản lớn nhất của thế kỷ này. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị.